các bạn. Để trở lại cái chương trình mà đọc góp ý và comment thì ngày hôm qua là tôi có làm một cái clip mang số 7, nhưng mà vì điều kiện âm thanh nó cũng chưa được rõ, rồi thêm thì có nhiều điều kiện kỹ thuật nó chưa được tốt, thành đi tôi đã quyết định là gỡ bỏ, và hôm nay tôi lại làm lại clip khác cũng mang số 7. Mong quý vị và các em thông cảm. À, Kính chúc quý vị những cái ngày mà cuối tuần và các em những cái ngày cuối tuần nhiều cái niềm vui, nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và gặp gỡ bạn bè, vui chơi rất là thoải mái. Cũng trở lại chương trình đọc comment thì tôi cũng xin dẫn quý vị vào một cái clip. Cái clip này thì mới do cái sự suy luận của anh Hoàng Duy Hùng và anh Nam Sơn, thì tôi cũng thấy ở trong đó nó có khoảng chừng vài chục comment. Thì vài chục comment đó thì tôi nghĩ là nó đã đủ để cho chúng ta làm một cái chương trình ngắn như vậy. Còn nếu mà dài quá thì chúng ta phải đọc nhiều lần. Thành đi tiện đây thì tôi cũng vấn đề đó cũng còn đang nóng hổi. Hiện giờ cái Ri-20 mà mấy ảnh gọi là Ri-20, G20 là mấy anh gọi tại tiếng Anh, có nghĩa là đang ở tại Nhật Bản, tại Osaka, Nhật Bản. Thì hôm qua thì cũng theo báo đài thì cũng đã nhìn thấy là Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, tôi có coi bản tin của đài Mỹ, thì tôi thấy có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng một cái anh thông dịch viên lại cũng có bắt tay, cũng có nói chuyện một vài câu gì đó với Tổng thống Donald Trump. Tôi nghĩ đó là cái vấn đề, tôi nghĩ ngay đó là cái vấn đề mà về cái vấn đề mà Tổng thống Donald Trump nói là Việt Nam đang take advantage, có nghĩa take advantage là có nghĩa là giống như là lợi dụng, thường thường là, rồi còn nói là Việt Nam thì lợi dụng còn tệ hơn là Trung Quốc, Việt Nam lợi dụng Mỹ là còn tệ hơn Trung Quốc. Mà mình phải tìm hiểu sâu vô cái câu này. Tại sao mình nói người khác tệ? Thì không có tự nhiên mà người ta nói cái người khác tệ. Thí dụ như tôi không thích người đó thì tôi cũng không có nói người đó tệ được, phải không? Tôi có chừng nào đã hiểu nhau đó, đã hiểu nhau rồi mà cảm thấy cái sự đối xử với nhau nó không có được gọi là cho nó được bình đẳng là cái thứ nhất. Cái thứ hai là nó không có thật tình với nhau, thì cái người Việt Nam mình dùng chữ tệ, thì cái chữ tệ nó có nghĩa là như vậy, có nghĩa là tôi thân với anh, tôi chơi với anh, tôi nghĩ anh cũng là kết thân với tôi, cũng chơi với tôi là thật tình. Mà bây giờ thì tôi thấy anh như vậy thì tôi nói anh tệ. Chứ cái chữ tệ đó thì cái người mà không có thân thiện với nhau thì họ không có dùng được. Phải có hai người đó phải là thân thiện nhau, mà phải thân thiện đến có nghĩa là rất là thân. Thí dụ như đối tác chiến lược, mà có nghĩa vậy là nếu mà ở ngoài đời thì mình so là hai người bạn là gọi là best friend rồi. Tiếng Mỹ người ta gọi như vậy là Việt Nam hiện bây giờ là cái chính quyền cộng sản Việt Nam với chính quyền của Mỹ, thì hai cái chính quyền nó đã gọi là thân thích với nhau như vậy. Bởi vậy từ đó thì Tổng thống Donald Trump mới có dùng một cái từ gọi là từ tệ. Thì cái từ tệ thì để phân tích ra cho nó rõ ràng thì tôi cũng nói dông dài để cho mọi người biết là cái người Mỹ họ không có nghi ngờ gì người Việt nữa, không có nghi ngờ gì Việt Nam nữa. Mà người Việt Nam thì cứ tiếp tục cũng còn đu dây, rồi cũng còn những cái hình thức này hình thức kia để tìm lại những cái đối trọng với Mỹ. Rồi tại vì sao? Tại vì người ta nói là nước xa thì không có cứu được lửa gần. Nhiều khi ngày xưa thì ai cũng nghĩ vậy, nước mà ở xa quá thì không có cứu được lửa gần. Bởi vậy thành đi cũng phải dùng anh Trung Quốc. Việt Nam dùng cái đối trọng của Mỹ, dùng Mỹ để làm đối trọng với Trung Quốc, rồi dùng Trung Quốc để làm đối trọng với Mỹ, rồi dùng EU, thí dụ như ký hiệp định thương mại với EU để làm đối trọng với Mỹ.
Nhưng mà thật sự ra thì tôi dĩ nhiên là tôi biết cái sự nghiên cứu của cái người Việt chúng ta, rồi các cơ quan ban ngành mà làm về thương mại, làm về mọi lĩnh vực mà có ban giao với chính phủ Mỹ, nhà nước Mỹ, nhân dân Mỹ, thì chúng ta cũng nên tập trung. Chứ còn thực sự là nếu mà quý vị mà làm như vậy thì chẳng qua là giống như là người Mỹ á, thì họ yêu người Việt Nam là thế nào. Giống như người đàn ông yêu người con gái đẹp vậy thôi. Nước Việt Nam thì giống như là một cái người phụ nữ đẹp, mà người Mỹ là một cái người đàn ông giàu có. Người ta yêu người phụ nữ đó, rồi người ta muốn chăm sóc, người ta phải có trách nhiệm chăm sóc, vì trong quá khứ người ta cũng làm cho người phụ nữ đó đau khổ. Thì bây giờ người ta có trách nhiệm phải chăm sóc cái người đẹp đó trở lại. Cái đó là cũng là một cái gì, một cái ân hận trong quá khứ mà người ta giờ người ta muốn làm như vậy với mình. Có nghĩa là người phụ nữ Việt Nam bây giờ được hưởng lợi về vấn đề đó, những cái vấn đề trong quá khứ, chứ không phải là tự nhiên là cái chính quyền Mỹ họ lại tốt đẹp với Việt Nam đâu. Họ không phải. Vì trong quá khứ thì hai nước đã có gây thù hằn với nhau, đã gây chiến tranh với nhau rồi, thì bây giờ thì mới là kết thân với nhau. Mà bây giờ tôi véo von giống như là người Mỹ là một cái người đàn ông giàu có. Còn cái người mà Việt Nam thì giống như là một cô gái xinh đẹp, có đường cong chữ S nằm bên bờ Thái Bình Dương. Nhưng mà bây giờ thì thật sự ra cái người con gái đó thì người ta trở lại người ta yêu mình, mà mình thì lại để một người khác tán tỉnh nữa. Tại vì cái thời gian mà mình bị cái người đàn ông đó người ta xa lánh mình đó, người ta ruồng bỏ mình á, thì mình lại mình lại có người khác là một cái anh bạn đó khác. Rồi bây giờ thì cái cuộc tình tay ba nó cứ làm cho cái người phụ nữ đau khổ. Đó là người Việt Nam. Việt Nam cứ bị đau khổ bởi vì sao? Không có thể là gọi là dứt được cái tình cảm của người này để mà đem sang cho người khác. Bởi vì dùng cái gì? Dùng cái chiến thuật là yêu người này một bữa, rồi yêu người kia một bữa, hoặc là hẹn anh này uống cà phê, rồi hẹn anh kia đi nhà hàng. Thì cái đó thật sự ra thì nếu mà nói về là cái luân lý thì nó cũng không cho phép. Trên bệnh viện mà luật pháp thế giới thì thật sự ra thì Việt Nam có thể làm cách này cách kia. Nhưng mà thực sự ra tự nhiên chơi với một cái người mà bình thường, mà bỏ đi một cái cơ hội để làm mà bỏ đi một cái cơ hội mà để cho cái đất nước mình phát triển, thì thật sự đó là một cái điều kiện mà rất là uổng, rất là tiếc. Trong cái quá trình mà tìm hiểu nhau trở lại thì ban giao với nhau, đem lại cho nhau những cái nguồn lợi này nguồn lợi kia. Thật sự là Trung Quốc, Mỹ mà thiếu Trung Quốc thì Mỹ rất là vất vả về thương mại, về mọi lĩnh vực. Thật sự ra thì mọi lĩnh vực thì Mỹ rất là cần Trung Quốc. Thì tôi nghĩ như vậy, có thể là Mỹ Trung Quốc thì có thể là không bỏ nhau được. Chứ còn Việt Nam thì tôi nghĩ Việt Nam thì Mỹ không có cần thiết giống như Trung Quốc đâu. Tại vì nếu mà có Trung Quốc thì cũng đã có Việt Nam rồi. Thành đi Việt Nam phải nhìn lại trên bàn cờ thế giới mình nằm ở đâu, và tại sao mình phải dùng cái chiến thuật đu dây, và cái chiến thuật đu dây nó có lợi ích gì. Nếu mà muốn dùng chiến thuật đu dây thì mình hãy là một nước trung lập đi. Đó, tôi nghĩ nếu mà một nước trung lập thì mình cứ tuyên bố mình là một nước trung lập, thì cái vấn đề mình chơi với nước nào mình chơi, không có ai nói gì được mình hết. Nhưng bây giờ mình không phải là một cái nước trung lập, tại vì chính quyền của mình không có tuyên bố là trung lập. Thành đi từ chỗ đó mình chơi người này thì người khác người ta sẽ ganh tị. Tại vì sao? Vấn đề đó là quyền lợi. Quyền lợi này là quyền lợi của quốc gia. Thì thành đi từ đó là tôi thấy cái vấn đề mà Ri 20 mà mấy anh đàn anh của tôi thì gọi là G20, thành đi nó đương nóng bỏng ở tại đó. Thì trở lại vấn đề thì tôi cũng mở ngay cái clip đó. Có nghĩa là hiện bây giờ cũng khoảng được vài chục comment. Thì tôi dùng những cái comment đó để chúng ta cùng nói chuyện.
để cùng đối đáp lại với quý vị thông qua chương trình Nước Việt với tôi. Mời quý vị, thân mời quý vị và các bạn hãy vào clip Nước Việt với tôi, có tên là clip 20. Let's go tell people they'll only pay for what they need with Liberty Mutual. Mời quý vị vào trong cái trang của Hùng Nguyễn. Quý vị có thể bấm ngay nếu mà quý vị vào cái trang Nước Việt với tôi mà vẫn chưa tìm được cái clip, vẫn chưa tìm được thấy một cái clip đó. Ví dụ như tôi muốn tìm cái clip Thế giới tuần qua nằm trong Nước Việt với tôi, vậy tôi phải tìm bằng cách nào để cho nó nhanh, gọn, lẹ. Đó thì quý vị, nếu mà quý vị kéo xuống vậy quý vị tìm cũng rất là khó khăn. Bởi vì sao? Bởi vì rất là nhiều cái thông tin được đưa lên trên trang YouTube. Từ đó thì các bạn và quý vị và các bạn muốn tìm cái clip thông tin nào mình muốn thì hãy vào ngay cái trang Nước Việt với tôi. Các bạn chỉ cần click vào cái chữ Nước Việt với tôi thì cái từ đó thì sẽ dẫn tới cái homepage của YouTube của tôi. Đó. Thì hiện giờ thì cái mục nói với tôi số 7 thì đang làm việc đây, đang on air. Kế là tôi muốn dẫn quý vị tìm tới cái clip 20 thì quý vị và các bạn sẽ thấy ngay cái clip 20 đang nằm ở trên cái home, gọi là homepage. Kế theo đó thì cái homepage còn có chứa đựng những cái thể loại khác. Một cái gọi là cái cách mạng trắng của luật sư Hoàng Duy Hùng. Rồi kế tiếp đó là những cái chương trình graphic design do Hùng Nguyễn tạo ra để gọi là cùng tương tác với các bạn yêu thích về graphic designer, về nhiếp ảnh. Kế đó là những cái tiết mục về gọi là giải trí, trong đó có những cái chương trình về âm nhạc dân tộc, về cải lương hoặc là về tôn giáo thì tôi cũng sẽ bỏ lên đây để cho quý vị. Hiện bây giờ thì cái homepage của Hùng Nguyễn được gọi là sắp xếp lại đâu đó để cho các quý vị và các bạn có thể là tìm hiểu cái thông tin cho thật dễ dàng. Đó. Thì bây giờ thì tôi trở lại cái clip số 20 dự đoán về Ri20 do anh Nam Sơn và anh Hoàng Duy Hùng. Thì tôi chỉ cần click vào thì tôi có ngay cái clip đó mở lên. Mời quý vị và các bạn tắt cái tiếng này đi để nó đỡ mất thông tin. Thì cái clip này hiện bây giờ thì sau khi tôi bỏ lên nó khoảng ở chừng 7-8 tiếng, 6-7 tiếng, 7-8 tiếng gì thôi. Thì hiện bây giờ đó 8 tiếng, 10 tiếng, khoảng 10 tiếng. Thì chúng ta đã có được 17.675 người vào xem. Trong đó có 240 người thích và 19 người không thích. Thì hiện giờ thì được 54 comment. Và trong đây có những cái comment đang vi phạm thì nó lại vào khung review của tôi. Sẵn đây chúng ta cũng coi thử, cũng cho approve cho người ta luôn để ra. Có nghĩa để mà chúng ta cùng nói chuyện với nhau. Ở đây thì nó có được bao nhiêu đây comment, cũng rất là nhiều comment. Thành đi tôi cũng đồng ý approve để cho các bạn cùng tham gia với diễn đàn của Nước Việt với tôi. Đó, approve tất cả để chúng ta cùng trao đổi với nhau. Đó, để mọi người cùng vấn đề là muốn để cho mọi người cùng thông cảm với nhau, chia sẻ những cái ý tứ với nhau để cho cái người Việt với người Việt ngày càng hiểu nhau càng nhiều càng tốt. Bây giờ thì tôi trở lại cái clip mà mình vừa chọn. Đây. Tôi trở lại cái clip mà mình vừa chọn. Thì khi mà mình đến thì tôi đọc ngay những cái comment đầu tiên. Thì các bạn thấy first comment thì first search. Thì những cái người nào mà đặt ra những cái câu trước thì mình nói trước, còn những cái người nào đặt sau thì mình sẽ nói sau.
Thì các bạn thấy ở đây là cái câu đầu tiên là của Chiêu Giang Lê, là đã 9 giờ trước có đặt ra một cái câu là Thanks Mr. Nam Sơn and Mr. Hoàng Duy Hùng. This show is the best. Là cái show này là tốt nhất, là hay nhất. Chiêu Giang Lê nói như vậy. Kế tiếp thì sau 1 tiếng đồng hồ thì Thu Nguyệt Quyển có nói là Việt Nam bây giờ chứ không phải là thời kỳ Việt Nam Cộng Hòa, mà Mỹ muốn đặt đâu ngồi đó. Việt Nam bây giờ tự do dân chủ hơn Mỹ, dân chủ hơn Mỹ, và đang điều hành đất nước từ một đất nước nghèo và bị cấm vận. Nay đã vươn lên đứng đầu châu Á. Chà, cái câu này hơi bị nổ rồi nha. Nên không cần phải sợ ai, không cần nhìn mặt ai. Trung Quốc là nước láng giềng, dù biết người ta không tốt với mình cũng không dời đất nước đi chỗ khác, nên cũng phải chịu những lời nói cứu dọ của Tổng thống Mỹ, vì chưa bao giờ giúp đỡ nước nào mà không có ý tốt đâu. Ai tốt với mình, chỉ mình tốt với mình thôi. Cảm ơn Thu Nguyệt Quyển đã comment cho những cái lời lẽ như vậy. Thì cũng thật là cảm ơn bạn. Thật sự ra thì cái tinh thần của người Việt Nam thì luôn luôn lúc nào cũng vậy. Bây giờ thì thật sự ra thì vấn đề bang giao giữa hai nước ba nước Mỹ, Việt Nam và Trung Quốc thì nó đã đang đi vào cái gọi là cái sâu đậm rồi. Có nghĩa là gọi là tương tác đến nỗi mà gọi là tới một cái mức mà còn cao nhất rồi, không còn cao nữa. Điều kiện đó thì chúng ta nghĩ đó là những cái người thân rồi. Thành đi nếu mà chúng ta viết cái gì hoặc chúng ta muốn comment những cái gì cho cái công việc này thì chúng ta cũng nên khi mà chúng ta đừng có nghĩ rằng là cái người nước ngoài người ta không có biết chữ Việt Nam. Chúng ta cũng đừng có nghĩ rằng là người Trung Quốc họ không biết chữ Việt Nam, hoặc là người Mỹ họ không biết chữ Việt Nam đó. Tại sao chúng ta là người Việt Nam chúng ta vẫn biết chữ của Mỹ đó. Thành đi từ chỗ đó thì tôi cũng mong mỏi rằng là các bạn khi lên comment ở trên một cái nước Việt với tôi, ở trong đó thì cũng có những cái người Mỹ người ta học tiếng Việt đó. Bởi vậy các bạn nếu mà các bạn nói chuyện mà với mình đối xử với người ta mà không có được minh bạch trong trắng rõ ràng, người ta đọc được những cái comment của mình viết ra thì nó cũng gây cho những cái điều mà gọi là cũng những cái điều khó khăn về sau. Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa thì thật sự ra cái điều kiện chính tả là cái điều kiện rất là quan trọng đó. Tôi không biết là hình như là tôi thấy bây giờ là cái Việt Nam mình là cũng có những cái phần software kiểm tra chính tả viết ra, rồi là cái software đó cái phần mềm đó nó tự kiểm tra chính tả cho mình đó. Nếu mà các bạn bỏ vào những cái khung comment mà các bạn sai rất là nhiều lỗi chính tả như vậy thì chúng tôi biết làm sao đây. Nếu mà một cái người mà gọi là giống gì, có nghĩa là cái trình độ kiến thức của mình thấp quá mà mình bỏ vô cái comment, người ta đâu có biết đâu. Nếu mà mình viết đúng chính tả thì người ta hoàn toàn không biết. Không phải là đúng chính tả mà là trình độ cao, hay là trật chính tả mà trình độ thấp. Nhưng cái đó là cái vô tình cho người khác không có đọc cái comment của mình đó. Thành đi tôi cũng muốn cho các bạn nên cẩn thận về cái vấn đề chính tả, về vấn đề câu cú, về vấn đề chấm hỏi, chấm phẩy, chấm tan, về những cái vấn đề nó gọi là punctual, là có nghĩa là để làm chi? Để chúng ta từ những cái đó là chúng ta tạo cho cái người đọc những cái thông tin của mình đưa ra nó thêm một phần chính xác về cái tâm tư. Tại vì các bạn muốn truyền cái tâm tư của mình đi mà, muốn truyền cái thông tin của mình đi, muốn truyền cái thông cảm của mình đi cho người khác, mà chúng ta lại những cái kỹ thuật truyền dẫn của chúng ta nó có lỗi thì người khác người ta không nhận được. Cái thông tin mình đưa đi thuộc dạng là xấu thì người ta không có nhận được. Tôi chưa có nói về tới cái ý nghĩa của thông tin, tôi mới nói về kỹ thuật thôi. Thì mong các bạn cố gắng, mà các bạn cố gắng đi. Cái chữ Việt Nam thì không phải là khó lắm.
Đó, bởi vì chúng ta là người Việt Nam thì chúng ta đủ điều kiện để học cho tiếng Việt cho nó giỏi, chỉ cần tiếng Việt giỏi thôi. Đâu có cần học những cái môn khác nó giỏi đâu, chỉ cần tiếng Việt giỏi thì cái lượng thông tin của chúng ta đưa ra ngoài thì nó cũng đã tốt lắm rồi. Mong bạn thông cảm. Thu Nguyệt Quyển. Cái thứ hai nữa thì bạn Thanh Vương, làm chính trị kinh tế mà không tận dụng triệt để chiêu bài ngư ông đắc lợi, chỉ có thằng ngu. Rồi kế dưới này thì có hai cái trả lời cho bạn. Thanh Vương nói rất đúng, còn những kẻ vong nô sủa gì thì chúng nó cũng đội Mỹ lên đầu. Rồi kế tiếp bạn Phạm Trương đó thì có một cái bạn nữa thì cũng nói nè, nói tẹt ra là Mỹ muốn Việt Nam phải theo Mỹ, phụ thuộc Mỹ, là do đó nếu Việt Nam ký VFTA thì Mỹ sẽ mất thị trường và sẽ mất đối tác trong cuộc chiến với Trung Quốc, nên Trump phát đi lời cảnh báo dằn mặt Việt Nam. Nhưng cũng nên nhớ rằng người Việt Nam có câu con dung xéo mãi cũng quằn. Thanh Kiều, luật sư Hoàng Duy Hùng và Nam Sơn. Đúng rồi, câu này thì chạm vô cái gì nói của tôi cũng phải nói một chút xíu với các bạn. Thật sự thì chúng ta nghĩ Mỹ chỉ là một quốc gia, còn Liên hiệp Âu á, châu Âu á, là Liên hiệp Âu á, thì là nhiều quốc gia. Đấy, thì mình nghĩ là Liên hiệp đã gọi là Liên hiệp châu Âu thì nhiều quốc gia. Nhưng mà nếu mình nghĩ xa xôi hơn một chút xíu á, thì Mỹ là Liên hiệp quốc. Đó, có nghĩa không phải là gọi là hợp chủng quốc, gọi là mà có nhiều state, mà mỗi state như vậy đó thì nó tương đương với một cái quốc gia của những cái nước khác. Có nghĩa là diện tích của nước Mỹ, dân số của nước Mỹ thì ít, nhưng mà diện tích của nước Mỹ thì nếu mà so ra thì tôi chỉ nói đại đi, tôi chưa có kiểm chứng, nhưng mà tại tôi nhìn cái khu vực bản đồ á, thì tôi thấy là nguyên cái châu Âu vẫn nhỏ hơn nước Mỹ, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là kinh tế châu Âu á, nếu mà nói mà để mà chơi với Mỹ hay là chơi châu Âu á, để mà chọn lựa đó thì nếu mà chọn người đông á thì có thể là chọn châu Âu thì cũng có thể đúng, nhưng mà chọn kinh tế mà mạnh mà hùng cường á, nơi mà người ta dám xài á, là phải chọn ngay kinh tế Mỹ, chứ không ai đi chọn cái chỗ mà gọi là người ta không dám xài. Thí dụ những nước châu Âu có những cái nước thu nhập cao, như những cái nước Bắc Âu, Đông Âu đó, những cái nước đó rất là thu nhập cao. Nhưng mà có những cái nước là như gần ở trong, như Pháp, như những cái nước lân cận, Tây Ban Nha hay này kia đó, thì những nước đó lại là những nước thu nhập là không có phải là tốt lắm đó. Thành đi cái vấn đề mà mình mơ những cái gọi là những cái thương trường ở đó để mà làm đối trọng với Mỹ đó, thì tôi nghĩ cũng nên xét lại. Tại vì cái kinh tế Mỹ thì nó gấp nhiều lần của châu Âu đó. Thì từ đó thì các bạn thì các bạn cứ nghĩ cái nước thôi. Mình thấy bên kia nó châu Âu thì nó tới mấy chục nước, nó cũng khoảng 20 mấy nước thì phải đó. Nhưng mà có những cái nước thì nó nhỏ xíu, như thí dụ như Thụy Sĩ đi, hoặc là thí dụ như Áo đi, thí dụ như Đan Mạch đi, thí dụ như có nghĩa là Bỉ đi. Những cái nước đó nó rất là bình thường, nó rất là nhỏ. Bởi vì mình nghe cái nước thì mình tưởng nó là lớn, nhưng mà thật sự ra thì nó rất là nhỏ. Dân số nó cũng bằng một vài thành phố của Việt Nam, mà nhiều khi nó còn thua, như Đan Mạch nó còn thua thành phố Hồ Chí Minh nữa, nó còn thua Hà Nội nữa, cái dân số của nó đó. Thì hễ mà dân số mà không có đông thì người ta đâu có xài được gì nhiều, phải không? Mà nhiều khi dân số đông mà người ta phải có nhiều tiền nữa chứ. Thành đi từ chỗ đó thì tôi cũng giải thích với quý vị, Liên Âu không có thể làm đối trọng với Mỹ được đâu. Đó, đừng có nghĩ là Liên Âu mà làm đối trọng với Mỹ được. Là cái thứ nhất. Cái thứ hai là Liên Âu là chia ra bao nhiêu nước thì mỗi nước có mỗi nền kinh tế riêng và có nhiều cái quyết định, chứ không phải là như Mỹ. Như Mỹ là chỉ có một chính quyền thôi. Đó, thành đi cái sự thống nhất người ta nó đã gọi là chính quyền thì người ta là cao rồi. Còn cái Liên Âu thật sự ra như vậy thì nói là mình chơi với Liên Âu, là chơi với một cái chính quyền thôi, độc tôn thôi. Nhưng mà thật sự trong đó nó có nhiều nước thì nhiều ý kiến.
Thành đi tôi không có chắc rằng cái sự bền bỉ của cái vấn đề Liên Âu nó cao hơn là cái vấn đề của chính phủ Mỹ. Thành đi từ đó tôi chỉ làm một cái bài toán so sánh để các vị biết là nếu mà nói về còn về mà gọi là GDP đi, thu nhập bình quân đi, đó thì thực sự ra châu Âu thì cũng đâu có cao bằng cũng đâu có cao bằng Mỹ đâu. Mỹ hiện bây giờ thu nhập bình quân của người ta là 50 mấy ngàn, thì tôi nói thì tại bức xúc thì tôi cũng nói thôi, để chi để chúng ta cùng so sánh, chứ đừng có dùng châu Âu để mà làm đối trọng với Mỹ, thì cái đó là thật sự ra thì nó không có hợp lý, nên tại vì châu Âu và Mỹ còn giúp nữa mà thành đi châu Âu không phải là châu Âu mà Mỹ muốn nói cái gì là châu Âu phải nghe cái đó, bởi vì châu Âu không có thể là đối trọng với Mỹ. Mà đừng có nhìn như vậy thì các bạn cũng chưa phải là có cái nhìn mà rộng ra. Cái tiếp thì Kim Trần nói rồi, Kim Trần nói toẹt rồi. Kế tiếp nữa thì Thi Trần nói là rất thích bình luận của ông Nam Sơn và ông Hoàng Duy Hùng về vấn đề Ri-20, Ri-20. Nhớ ngày xưa WTO Việt Nam bị Trung Quốc đâm sau lưng chiến sĩ. Thật sự ra thì cái vấn đề mà đâm sau lưng chiến sĩ này thì nghe nói ra thì cũng đau lòng. Nhưng mà thật sự là Trung Quốc thì Trung Quốc với Việt Nam thì có nhiều lắm vấn đề từ ở trong quá khứ, tại vì hai nước cũng rất là gần gũi nhau, cũng rất là thân nhau, nên là hiểu nhau rất là nhiều. Nhưng mà hiểu nhau nhưng đôi khi cũng có hiểu lầm đó. Thì tôi nghĩ thì Việt Nam mà nói Trung Quốc chơi xấu thì thực sự tôi thấy tôi nghĩ cũng có những cái hiểu lầm, chứ tôi nghĩ bây giờ thì tôi cũng vẫn nghĩ người Trung Quốc thì không phải là hoàn toàn xấu đó. Tôi không nghĩ, tôi không cho phép mình tự nghĩ được cái người Trung Quốc họ xấu, nhưng mà có thể là vì những cái chính sách này kia nọ rồi nó đem nên thí dụ như cái người Trung Quốc thì họ có thể là tại vì họ cái đường lối, cái chính sách nó bởi vì cái dân tộc của họ rồi này kia. Trong cái thời kỳ này tôi muốn xác định lại là trong thời kỳ này thì người Trung Quốc có coi người Việt Nam là thế này thế kia, nhưng mà các bạn thấy là chính quyền của Việt Nam, chính phủ Việt Nam vẫn tôn trọng người Trung Quốc rất là cao. Những dự án này, những dự án kia thì cũng rất là lớn, cũng dành cho Trung Quốc rồi này kia. Thì tôi nghĩ là người dân của chúng ta thì thiếu thông tin về người Trung Quốc, tại vì không có được nhiều thông tin là tại sao mình đâu có đọc được tiếng Trung Quốc đâu. Cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa mà báo chí trong nước thì là do gì? Là do nhà nước của chúng ta gọi là có cái gọi là quản lý nữa. Thành đi từ chỗ đó thì có thể là cung cấp chúng ta chưa có đủ thông tin, bởi nhiều người dân vẫn còn ngờ vực cái người Trung Quốc, nước Trung Quốc. Thành đi tôi cũng mong rằng làm sao mà hai nước có càng nhiều thông tin thì càng tốt. Còn cái hàng hóa của họ xấu quá thì chúng ta bây giờ, ngày xưa thì nó không có ai bán thì chúng ta phải mua của họ thôi. Còn bây giờ thì nó đâu có còn như vậy nữa, hoặc là nó cũng còn ít đi, bởi vì mình cũng dùng cái hòa hiếu, dùng cái gọi là cái chân chánh để mà làm việc với nhau, thì tôi nghĩ là cái gì nó cũng có thể là xóa bỏ được hết. Tiếp tục Hương Lan Thu thì nói là chào hai bác mới, ngày sức khỏe nhiều tin mới. Cảm ơn Hương Lan Thu. Cũng trả lời vấn đề thì Hương Lan Thu nói vậy cũng rất là cảm ơn. Thật sự ra cái thông tin mà nó đi đến với chúng ta mà không phải tự nhiên nó tới. Ví dụ như chúng ta cũng phải bỏ thời gian ra để mà đọc, mà cái lượng thông tin mà đọc ra được cho quý vị khoảng chừng nửa tiếng đồng hồ tới 1 tiếng đồng hồ á, có nghĩa là anh Nam Sơn và anh Hoàng Duy Hùng phải nghiên cứu rất là nhiều ngày. Ít nhất là phải đọc đi, rồi đọc lại, rồi xem kênh này, rồi xem kênh khác. Có nghĩa là gần như thời gian các anh không có đủ để mà làm những cái việc về thông tin. Bởi vì thành đi từ đó thì các bạn biết rằng là cái thông tin đến với cái nước Việt với tôi là một cái thông tin rất là quan trọng. Các anh không có dám sơ sẩy. Từ đó thì các bạn biết rồi, vì không phải là
công việc chính của các anh, nên các anh, cái này là những cái gọi là những cái cống hiến cho tất cả chúng ta, cùng được những cái thông tin mà do những cái nghiên cứu của các anh ấy trên những cái báo đài quốc tế, báo đài Mỹ, trong đó cũng có cả báo đài của Việt Nam hiện nay. Kế tiếp thì tôi đọc tới thông tin của của Ngọc Thiện. Ngọc Thiện nói là ông Trump đôi khi cũng dùng đòn rung cây giò khỉ. Nếu ông Tập làm già thì ông Trump sẽ phải nhượng bộ về thế quan. Còn Việt Nam mình cứ tự lượng sức vì kinh tế vẫn còn yếu hơn Trung Quốc. Tôi góp vài lời cho vui thôi các anh. Đúng rồi bạn, cái nhận định bạn thì cũng rất là đúng. Ông Trump thì ông nói thật sự thì ông Trump là một cái ông mà nói nhiều khi bán tín bán nghi. Nay đó thì ông mới khen Việt Nam, nay cũng khoảng chừng 2-3 tháng. Nay ông quất cho Việt Nam câu là lợi dụng cái là tự nhiên Bộ Chính trị là rung rinh liền, là họp bàn liền, là ông Phúc chạy qua bên J20 là ông Phúc lại mà bắt tay bằng 2 tay nữa. Tôi cũng xin lỗi, tôi cũng xin thưa với quý vị, tôi cũng phải nói ra một cái vấn đề này mà nó rất là quan trọng cho cái người Việt Nam của chúng ta. Cái nghệ thuật bắt tay, cái kỹ thuật bắt tay đó. Cái người Việt Nam mình không có cái nghệ thuật bắt tay mà cũng không có kỹ thuật bắt tay nữa. Mà đối với người Mỹ là một cái cách bắt tay rất là khác, nó không phải như những cái nước khác. Tại vì cái nghệ thuật bắt tay của người Mỹ á, là tôi được một cái cô giáo ngày xưa, thì cô giáo đó thì cô giáo đó rất là thương tôi. Tại vì mình lớn rồi, mình còn đi học rồi, tôi có mái tóc bạc cũng giống cô ấy, rồi cô ấy có những cái tâm sự rồi cũng ưa kéo tôi ra, rồi cô ấy cũng nói chuyện với tôi, rồi mỗi lần mà bắt tay thì tôi bắt tay bị sai thì cô ấy mới hướng dẫn cho tôi người Mỹ trắng người ta bắt tay như thế nào, mà cái đó là văn minh của của họ. Bởi vậy tiện đây tôi cũng muốn trang trải lại cho bạn cái bắt tay. Ngày hôm qua theo tôi xem hôm qua cái clip đó là của ngày hôm kia, thì tôi xem cái clip mà của ông Phúc mà lại mà bắt tay ông Trump á. Mà ông Phúc thì lúc đó ông Trump ông không có chìa tay ra, tôi thấy rõ là chưa có chìa tay ra. Nhưng ông Phúc thì chìa tay ra thì cũng được đi thôi, cái đó là kệ, không sao. Nhưng mà ông Phúc lại chìa tới 2 tay, là cái mà tôi thấy cũng hơi không có đúng. Tại vì mình bắt tay nguyên thủ quốc gia với nhau, hoặc là mình bắt tay những cái nước với nhau, thì thật sự ra dù gì đi nữa thì cũng nên dùng một tay. Và bắt tay thường thường người ta dùng tay phải là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa thì người Mỹ để mà bắt tay với nhau á thì người ta không có dung. Khi mà 2 tay phải mà nắm cùng lại với nhau thì người ta không có dung, người ta chỉ siết một chút xíu, nhẹ nhẹ, để làm chi cảm thấy giống như là có bóp lại, có bắt lại, chứ đừng có bóp mạnh người ta đau. Nhiều khi nói như vậy, cái đó là cái lịch sự, cái chuyện bắt tay của người Mỹ. Người ta bắt tay với mình là không bao giờ người ta dung hết á. Nhưng mà người Việt Nam mình thì ngộ lắm, bắt tay phải gặt gì, có nghĩa là sao? Cái đó là mình đã lịch sự, nhưng mà từ cái bắt tay mình lại thể hiện cái không lịch sự. Nhiều khi người ta không nói ra, nhưng mà nhiều khi người ta cười, nhiều khi người ta nói cái đó là văn hóa. Nhưng mà thực sự người Mỹ thì bắt tay là nó chỉ là đơn giản, bắt cái tay và chỉ bóp lại một chút xíu và buông tay ra, thế là xong đó. Trong khi người Việt Nam mình cứ bắt tay nhau, cứ dung vậy, thì tôi thấy cái đó rất là sai. Thì tôi cũng qua cái gọi là nước Việt với tôi này, tôi cũng muốn chia sẻ một chút xíu. Có nghĩa là muốn bắt tay thì bắt tay với nhau bằng tay phải đó, để chi, để tỏ vẻ cái tấm thịnh tình. Và cái thứ hai nữa, bắt tay nếu mà không bóp lại đó, thì là bắt tay người ta cảm thấy nó không thật tình. Cái thứ nhất. Và cái thứ hai, mà bóp đau quá thì cái đó người ta gọi là bully, là có nghĩa là giống như là cái gì, là đe dọa. Anh muốn đe dọa ai dễ lắm, anh bóp mạnh lại là người ta sợ anh liền. Khi mà bắt tay đó là truyền đạt một thông tin, tôi thích anh, tôi bắt tay với anh bằng cách nào. Bóp nhẹ. Tôi mà bóp mạnh á, là có nghĩa là anh biết là cái thông tin của tôi đưa cho anh, là anh biết tôi đang muốn nói chuyện cứng rắn với anh đấy đó. Nên thành đi từ cái thông tin bắt tay như vậy cũng rất là quan trọng. Thì tôi thấy ông
Ông Trump thì ngồi. Nếu mà người ta lịch sự thì ông Trump nếu mà nói đúng ra thì muốn bắt tay với ông Phúc thì ông Trump phải đứng dậy đó. Nhưng mà lại ông Trump lại ngồi, còn ông Phúc thì nắm tay còn giặt một vài cái, rồi sau đó rồi ông Phúc nói vài câu gì thì có anh thông dịch viên anh dịch lại cho ông Trump nghe. Thì tôi nghĩ là vấn đề do cái sự mà ông Trump ông mới nói Việt Nam là lợi dụng take advantage đó. Thì tôi nghĩ là chắc ông Phúc chắc cũng có hứa hẹn gì để mà giải quyết cái vấn đề đó. Chắc cũng nói thêm để cho Mỹ biết rằng là Việt Nam không phải là như vậy. Việt Nam không có phải là nhập cảng của tàu rồi chuyển qua bên Mỹ để mà kiếm lời, không phải là như vậy. Tôi nghĩ thật sự ra cái vấn đề đó là vấn đề rất là khó. Tại vì sao? Tại vì cái thương mại của Mỹ với Việt Nam thì nó nằm ở trên con số. Thì mỗi năm là bao nhiêu, và mặt hàng gì đó. Thì người Mỹ người ta đã biết rồi, người ta nhập ở Việt Nam mặt hàng gì người ta biết ngay chứ. Tự nhiên năm 18 thằng này nó chưa xây dựng nhà máy gì hết. Mà bây giờ sau năm 19 nó có những cái hàng hóa này nó xuất qua Mỹ. Cái đó là cái chuyện mà cái bằng là nó tự nhiên là người ta thấy rồi chứ cần gì phải để ý nhiều ha, là cái thứ nhất. Cái thứ hai, cái mà tôi sợ, cái thứ nhất là có nghĩa là người Trung Quốc người ta đưa hàng qua Việt Nam á, rồi người ta dùng cái cửa biển của Việt Nam á để mà người ta tuồn hàng qua bên Trung Quốc trở lại đó, người ta nhập hàng qua bên Mỹ lại đó. Ta dùng cái đường của Việt Nam, ta dùng cái chính sách thuế mà do cái nhà nước Mỹ, chính phủ Mỹ ưu đãi cho Việt Nam đó để người ta hưởng đó, thì Việt Nam cũng được hưởng lợi trong đó chút đỉnh. Nhưng cái đó là cái chết là sao? Người Việt Nam chúng ta rất là thật tình, rất là dễ thương, rất là đáng yêu. Đâu có biết rằng là Trung Quốc họ một lần mà xuất hàng qua bên Mỹ là tới mấy trăm tỷ, có nghĩa là tới mấy trăm tỷ mà bị đánh thuế như vậy. Mà Việt Nam cái mậu dịch quốc doanh giữa hai nước của Mỹ với Việt Nam là trên dưới có 50 tỷ à. Và làm sao mà có con số chênh lệch khủng khiếp vậy? Thế thì sao? Có những tôi nghĩ ngay cái này là cái thiện ý của tôi. Có những công ty người ta đâu có cần phải đưa cái hàng hóa người ta qua Việt Nam làm cái gì, phải không? Ở bên nước người ta vẫn đóng được cái mạc của Việt Nam, phải không? Người ta tại sao phải chuyển từ Trung Quốc và chạy qua Việt Nam, rồi từ Việt Nam phải chuyển qua Mỹ? Người ta đã giả được cái mạc rồi, người ta đã mánh mung được cái mạc rồi, thì người ta cũng có thể là mánh muôn luôn cái đường vận chuyển. Từ Trung Quốc mà đi đường biển mà vận chuyển về cảng Hải Phòng hay là cảng Hà Nội thì rất là xa, cả ngàn cây số, cả ngàn hải lý, cả 500-700 hải lý. Nó tốn kém biết bao nhiêu là tiền bạc, nó tốn kém biết bao nhiêu là thời gian, cái đó nó rất là tốn kém. Rồi kể cả còn phải tốn kém cho cái hải quan Việt Nam nữa, kho bãi Việt Nam, hoặc là cái này cái đo lường, cái cân đo đong đếm của Việt Nam, rồi phải trả những cái tiền chi phí. Tôi nghĩ có những công ty Trung Quốc người ta không cần phải đưa qua Việt Nam, mà từ đó người ta có thể là đóng mộc của Việt Nam luôn, rồi người ta đưa sang Mỹ luôn. Cái đó là cái mà tôi chỉ suy nghĩ ra vậy thôi. Nhưng mà tôi nghĩ đó cũng là một hình thức mà người Trung Quốc họ dám làm chứ không phải là không. Cái tiếp thì số 3 Sài Gòn rất hâm mộ bác Nam Sơn và chú Hoàng Duy Hùng. Chỉ có sự thật mới là trường tồn, không có nhiều kênh tào lao hải ngoại toàn xuyên tạc láo khoét. Thật sự thì các bạn nói thì tại vì các bạn theo dõi thông tin rất là nhiều ha. Tôi nói thẳng tôi cũng chỉ lựa những cái kênh thông tin nào mà tôi thực sự ra cũng là như các bạn thôi, tìm hiểu thông tin thôi. Thông tin là cái điều kiện đặc biệt rồi, chúng ta không thể không tìm hiểu thông tin. Bởi vì con người không thể thiếu thông tin được. Thì từ đó thì chúng ta mới biết có những cái thông tin, nó có những cái kênh thông tin nó rất là giá trị. Đó, không phải là giá trị là do cái gì, là do cái sự trung thực của kênh thông tin, chứ không phải nó nói tốt về các bạn hay hoặc là nói tốt về Việt Nam hay là nói xấu về Việt Nam, không phải là như vậy. Mà những cái kênh đó là những cái kênh mà người ta nói thật sự là trung thực, cái kênh đó người ta nói thật sự là nghiên cứu, cái kênh đó thật sự là nói chuyện bằng tâm huyết đó. Và có một cái điều rất là quan trọng
là người ta những cái kênh đó người ta muốn giúp đỡ, người ta muốn dùng những cái sự nghiên cứu đó để người ta muốn góp ý lại với cái chính quyền với cái chính phủ Việt Nam đó. Còn có những cái kênh thì người ta không dùng bằng hình thức đó, thì nếu mà các bạn cảm thấy cái kênh thông tin nào nó phù hợp với mình thì cũng nên chọn. Tại vì thời gian thì mỗi ngày thì mình đâu có nhiều đâu, phải không? Mà các bạn hãy mà bỏ thời gian vào những cái kênh nào mà các bạn cảm thấy đó là không có phù hợp với mình thì nên chọn những cái kênh nào nó phù hợp, và chỉ chấp nhận những cái kênh nào mình cảm thấy phù hợp thôi, chứ đừng có bỏ thời gian, đừng có dành thời gian vào những cái kênh mà nó không phù hợp, rồi nó lại từ cái chỗ nó không phù hợp vậy thì nó lại gây phiền toái cho mình. Rồi khi mà bạn phiền như vậy rồi bạn lại vào cái trên Nước Việt với tôi, vào chương trình Thế giới tuần qua, bạn quất câu vô trong đó, thành đi chúng tôi cũng phiền theo các bạn, phải không? Từ đó thì đừng đem lại buồn cho nhau ha. Tôi cũng mong các bạn khi vào Nước Việt với tôi nên góp ý thẳng vào chương trình. Cảm ơn bạn số 3 Sài Gòn. Kế đó là cái comment của bạn Tài Thanh. Ngày xưa muốn mua thì không bán, cấm vận. Ngày nay không muốn mua thì biết bị ép phải mua. Cuộc đời là thế đấy, người Việt có ác ý chắc. Sông có khúc, người có lúc ha. Thật sự ra thì đúng là chúng ta có một thời gian mà bị Mỹ cấm vận. Trong cái thời gian đó giống như là rất là khó khăn, tôi cũng nằm trong thời kỳ đó. Thì nếu mà các bạn mà sanh ra nhau sau những cái năm 80 thì các bạn hết rồi. 80, 81 hình như là lúc đó là Mỹ bỏ cấm vận Việt Nam rồi. Còn trước đó thì các bạn biết một phần là do cái chế độ của mình ngăn sông cấm chợ, rồi hiền hàng quá thì không được lưu thông, rồi bắt lại, rồi mậu dịch quốc danh, rồi nhà nước rồi có những cái hình thức là kêu người dân phải bán lại cho nhà nước, rồi nhà nước mới phân phối lại cho người dân. Rồi nhà nước làm cái kiểu mà gọi là xã hội chủ nghĩa. Nhà nước làm cái thời gian đó, tôi nói thẳng ra lớn lên, lúc đó mình là thanh niên mà mỗi năm được có 2 bộ đồ mà hợp tác xã, mà còn không đủ để bệnh nữa, còn thức ăn nước gạo thóc thì thôi khổ vô cùng. Sau đó thì sau khi mà bỏ cấm vận, lúc đó Mỹ lúc đó người Việt nó mới đỡ khổ hơn, chứ còn lúc đó thì khủng khiếp. Giờ mà nhớ tới thời kỳ đó là rất khổ. Cảm ơn bạn Tài Thanh. Quang Võ, rất vui được nghe chương trình của hai anh, chúc hai anh sức khỏe tốt. Cảm ơn bạn. Mọi người thì hiện bây giờ thì sức khỏe đều tốt đẹp. Anh Hoàng Duy Hùng thì sức khỏe cũng tốt. Anh Nam Sơn thì 76, 77 tuổi rồi mà sức khỏe cũng rất là ok, cũng còn yêu đời lắm. Công việc thì hình như là thường xuyên phải đọc, rồi phải đi làm diễn giả, rồi này kia rất là nhiều. Thành đi anh ta cũng tôi cũng có mời trở về Nước Việt với tôi cũng mời hai người về Nước Việt với tôi để thêm chương trình, nhưng mà hai anh chưa nhận lời bởi vì còn nhiều cái công việc quá. Kế tiếp thì bạn Ân Đỗ hay là An Đo cầu xin ơn trên ban phước cho hai anh em Nam Sơn luôn luôn này. Tôi thấy là hình như là thi dư chữ rê. Khỏe mạnh, chúc hai anh hơn 100 tuổi và truyền thông thật tuyệt vời, nói sự thật. Cảm ơn bạn An Đỗ. Bạn Danh Định Công thì nói rằng là đồng tiền làm mờ mắt con người, tham thì thâm, con sâu mới làm rầu nồi canh. Bạn này nói có ba câu thôi, 3 đoạn thôi, mà 3 đoạn này là đều nằm ở trong là ca dao tục ngữ hết ha. Đồng tiền làm mờ mắt người nè ha, tham thì thâm ha, con sâu có nghĩa là các bạn dùng từ rất là thâm thúy trong tiếng Việt của chúng ta. Kế tới thì bạn Sống Biển Đông đề nghị chương trình thay cái ghế sáng màu được không? Chú ơi, cảm ơn bạn đã có cái góp ý rất là vui, rất là chân tình. Thật sự ra thì ghế, cái bộ salon, cái bộ sofa đó thì thật sự ra thì màu đen. Thành đi tại từ cái bộ sofa màu đen đó, thành đi nó mới có cái background màu đen. Rồi lâu lâu phải yêu cầu mấy anh ấy bận đồ màu đen.
Mà bây giờ đó để anh chi cho gọi là theo cái kiểu mà gọi là low key, có nghĩa là cho kiểu mà tối tối âm u. Mà bây giờ mà các bạn mà kêu tôi phải làm lại cái bộ ghế đó mà màu sáng lên á, thì tông nó không còn xuyệt tông nữa, mà nó không còn low key nữa. Thì mong các bạn thông cảm, là tại vì cái đó là cái gì? Cái đó là cái kỹ thuật về gọi là về cái nhìn của chương trình. Thì phần đông thì chương trình nay cũng được mấy tháng rồi mà cũng chưa có ai kêu tôi mua bộ ghế nào mới hết. Thật sự ra thì bạn góp ý thì tôi cũng rất là cảm ơn. Dĩ nhiên thì cái màu sáng mà đi vào trong đó đi thì thật sự ra thì nó lạc lõng, nó chói lại. Nhưng mà tôi cũng đã nghiên cứu để một thời gian nữa thì chương trình sẽ đổi cái format, chuyển qua lúc đó tôi sẽ bắt các diễn giả, tôi sẽ mời các diễn giả mình mặc quần áo màu sáng, rồi lúc đó tôi mới đầu tư vào cái phông background màu sắc màu sáng, rồi lúc đó bàn ghế mới màu sáng được. Còn tạm thời thì chương trình mới ban đầu cũng tại vì cái tông màu có nghĩa là theo cái chủ đích của người làm chương trình. Bởi vì bây giờ chúng ta không có tự nhiên mà chúng ta có thể là thay thế một cái điều kiện gì trong đó được hết. Phải chờ một cái dịp nào đó kỷ niệm cái gì của chương trình á, thì chúng ta sẽ thay thế. Hoặc là có thể là chương trình sẽ được những cái nhà tài trợ. Sắp tới đây thì chương trình sẽ được những cái nhà tài trợ, người ta sẽ bỏ vô. Thì chúng tôi sẽ làm theo cái yêu cầu các bạn. Cảm ơn các bạn đã góp ý cho chương trình. Kế tiếp là Huy Anh nói rằng bác Nam Sơn dẫn dắt câu chuyện đưa đẩy rất hay, anh Hùng trả lời cũng tuyệt vời, ủng hộ các bạn. Cảm ơn Huy Anh đã có lời khen ngợi hai anh. Thông qua chương trình livestream này thì hai anh được biết được chuyện đó. Kế tiếp là bạn Chinh KDTDX. Đục nước béo cò, nếu Việt Nam không biết tận dụng cơ hội này thì có là mà kẻ đần độn như bọn ba que nôn à. Làm sao khéo léo là ok. Thật sự là tư tưởng của các bạn, các em hiện bây giờ thì đúng là cảm thấy cái chuyện mà mình làm như vậy là đúng. Tại vì sao? Giống như cái chuyện mà người Trung Quốc họ đưa hàng qua Việt Nam, rồi Việt Nam lại cho mượn cái cảng đó để mà xuất qua bên Trung Quốc là đúng. Tại vì như vậy mới gọi là đục nước béo cò. Có nghĩa mà làm như vậy là có nghĩa là, nhưng mà nếu nói về luật quốc tế thì Việt Nam đương làm sai. Việt Nam đương làm sai, bởi vì sai là sao? Sai là tại vì sao? Nước của mình không có sản xuất cái đó. Nước của mình hoàn toàn không có sản xuất những cái hàng hóa loại đó, mà lại đem về nước để đóng mạc của mình để mà xuất qua bên Mỹ đó, thì cái đó là mình đương làm sai. Đồng ý mình có lời đó, nhưng cái uy tín của cái đất nước Việt Nam mình á, nó còn quan trọng gấp nhiều lần cái vấn đề đó. Từ đó đó mình chỉ lợi được một cái chút xíu đó trong một cái năm đó, trong một cái thời kỳ đó thôi. Thí dụ như bây giờ ông Trump ông xóa bỏ cái vấn đề mà giữa cái thương mại, cái chiến tranh thương mại, có nghĩa là ông Trump ông chấp nhận cho Trung Quốc một vài điều khoản gì đó, thì Trung Quốc đâu có cần Việt Nam nữa đâu. Trung Quốc đâu có cần phải tuồn hàng qua Việt Nam nữa đâu, phải không? Thí dụ như qua cái G20, cái G20 này thì người Trung Quốc họ cũng đã mua đậu nành gì đó, đậu tương đó của Mỹ rồi, thì Mỹ đã không áp thuế theo 300 tỷ nữa rồi. Thì cái đó là một cái bước, có nghĩa là đàm phán họ với nhau. Mà sau khi họ đàm phán thành công thì cái vấn đề mà gọi là chiến tranh thương mại nó được gỡ bỏ, thì họ lại được lòng lại với nhau. Vậy là còn Việt Nam bị ảnh hưởng cái gì? Việt Nam bị ảnh hưởng cái vấn đề là bị lợi dụng đó, bị cái tính xấu. Mà từ cái chỗ đó người ta biết người Việt Nam mình không có đàng hoàng, mà từ cái chỗ đó đó thì nó làm cho cái gì? Làm cho cái uy tín của nước Việt Nam, làm cho cái uy tín của nước Việt Nam đi thấp xuống. Mà các bạn biết rằng là cái uy tín ở nước Mỹ người ta đề cập rất là cao. Nếu mà anh không có uy tín với tôi, anh không, mà cả một đất nước mà không có uy tín thì người dân cũng ảnh hưởng, phải không? Đó, từ chỗ đó thì đừng có giỡn chơi với người Mỹ về vấn đề, cái vấn đề gì giỡn cũng được, nhưng mà tôi mong rằng là cái vấn đề về uy tín á,
thì cái chính phủ Việt Nam nên đàng hoàng với người Mỹ đó. Chứ chính phủ Việt Nam có thể là không đàng hoàng với những nước khác thì cái đó tôi không biết, nhưng mà nếu không đàng hoàng với chính phủ Mỹ thì sự thiệt hại vô cùng lớn lao đó. Thì cái đó là cái cảnh báo của chương trình Nước Việt với tôi. Mong mỏi rằng là chúng ta nên trung thực, nên chính trực, chứ đừng có gì cái lợi mà nói giống như đục nước béo cò rồi các bạn, cái đó là nó hoàn toàn bị sai lệch. Kế tiếp thì bạn Toàn quan trọng gì đó, nghe hai anh phân tích về thực tế Việt Nam, chúng ta cũng rất vui mừng cho đất nước. Được như ước mơ như vậy thì đất nước Việt Nam cũng phải phát triển. Mọi dân muôn dân ấm no hạnh phúc. Và hơn nữa, hiệp định thương mại với Hội đồng châu Âu thì đất nước Việt Nam cũng với là thế giới làm ăn kinh tế. Các nhà lãnh đạo Việt Nam phải hợp tác đa phương và cẩn thận với các doanh nghiệp Trung Quốc ở Việt Nam. Và hơn nữa phải ra thế giới không ấu trĩ, học hỏi với thế giới chứ không ôm cái khư của Trung Quốc. Cái chính là các nhà lãnh đạo Việt Nam của chúng ta. Đúng rồi, bạn Hoàng Trọng Toàn nói thì tôi nghĩ là bạn cũng có, tôi cũng có cái nhìn giống như bạn. Có nghĩa là mình không có làm theo kiểu gì mà của Trung Quốc. Tại vì cái người Trung Quốc thì người ta có chiến lược, có sách lược khác. Tại vì người ta có 1 tỷ mấy dân đó, thành đi người ta phải quản lý theo cái 1 tỷ mấy dân đó, người ta phải làm theo cái kiểu dân của người ta mong muốn. Người ta phải lo giống như một cái gia đình mà có tới 13 tỷ dân, có nghĩa là tới 13 người con. Mà người Việt Nam mình hiện bây giờ là có 1-2 người con, thí dụ như vậy đi, mình chỉ lấy một cái gọi là so sánh như vậy đi, thì cái chuyện của Việt Nam là mình phải lo bằng cách khác. Còn cái người Trung Quốc thì người ta sẽ lo cái kiểu mà lo cho con cái, cho cái dân chúng của người ta bằng cách khác. Chứ mình đừng có học hỏi cái kiểu mình thấy của người ta hay rồi mình lại áp dụng cho mình đó, hoặc là mình rút kinh nghiệm từ họ thì cũng không có nên. Tại sao tôi nghĩ là tại sao mình chơi với nước nào thì mình rút kinh nghiệm ngay của nước đó chứ. Mình có cái vấn đề ban giao với họ thì mình có những cái thông tin từ họ, mình phải có những cái cuộc họp với họ. Tôi làm như vậy anh có vừa ý hay không? Trong cái thời gian mà tôi gọi là gì, thương mại với anh, kết nối thương mại giao thương với anh, thì tôi có những cái lỗi lầm gì hay không? Nếu mà có thì làm cách nào để tôi sửa sang nó cho nó tốt? Anh có những cái bộ luật, tại vì cái bộ luật của nước Anh thì có những cái về thương mại tôi cũng chưa có, mong anh cũng có những cái lớp để mà hướng dẫn cho nhân viên của chúng tôi. Đó, thì người Mỹ người ta sẽ đưa ra, hoặc là anh có những cái bộ luật gì mà muốn cần giúp cho những cái gọi là trường học của chúng tôi hiểu biết về cái chính quyền gọi là về thương mại của Mỹ thế nào, để cho chúng tôi có sinh viên đào tạo ngay cái ngành đó, để làm chi? Để cái sự ban giao giữa hai nước nó phù hợp hơn. Chứ giờ chơi mà mình không hiểu nhau thì làm sao mà nó đi đến với nhau được thực sự là nó được tốt đẹp. Thí dụ như bây giờ thì có những cái ngành mà gọi là ngoại thương là buôn bán bên ngoài, buôn bán với nước ngoài. Thì những cái ngành ngoại thương thì cũng cần những cái bộ luật về thương mại của Mỹ thì để cung cấp cho, hoặc là cũng cần những cái giáo viên, giáo sư ở bên Mỹ người ta gọi người ta dạy chứ. Thì cái đó là những cái gì? Chơi với Mỹ thì được những cái benefit đó, có được là những cái quyền lợi đó. Thì tôi mong rằng là những cái trường học, những cái nơi mà đào tạo của Việt Nam thì thông qua những cái bài nói chuyện của Nước Việt với tôi thì cũng mong quý vị nghiên cứu thêm để giúp cho cái chuyện mà phát triển về thương mại, kể cả văn hóa nữa chứ, kể cả còn thể thao, còn du lịch, còn những cái hình thức định cư, còn những cái hình thức về giáo dục, là những cái vấn đề mà chúng ta phải có những cái đòi hỏi, những cái chúng ta đưa cái sinh viên sang Mỹ học, có nghĩa là làm cho chính quyền Mỹ có lợi, làm cho chính phủ Mỹ có lợi rất là nhiều đó. Bởi vì chúng ta phải có những cái yêu cầu là tôi đưa người tôi sang nước của anh học thì anh phải có những cái gọi là những cái trường lớp mà về đào tạo cho nhân viên chúng tôi đó, để tìm hiểu làm cách nào để cho tốt nhất,
để cho hai nước bang giao được gần gũi lại với nhau ha, chứ còn không thì dễ gây ra hiểu lầm. Ông nói gà thì bà nói vịt thì cái đó thì nó khổ lắm. Còn chúng ta là những cái người mà đưa vào những cái comment cho chương trình, thì nếu chúng ta có những cái nghiên cứu sâu sắc thì cũng nên bỏ vào là cái thứ nhất. Cái thứ hai, nếu chúng ta nói mà trích dẫn những cái câu từ ở những cái nơi nào đó thì chúng ta phải có những cái đường link thông tin của những cái trang đó để làm chi? Để cái người xem người ta có thêm cái thông tin, chứ chúng ta nói có sách thì mách phải có chứng nha quý vị và các bạn. Có những cái điều kiện trong quá khứ tôi đã làm rồi mà tôi đã nói rồi. Ngày hôm qua tôi cũng nói ra, nhưng mà thật sự ra thì tôi nói ra nhưng mà tôi không có thể chứng minh được, thành đi tôi cũng rất là ái ngại, thành đi từ chỗ đó tôi cũng phải làm lại clip mới là như vậy. Cái đó cũng là một lý do. Cái tiếp Đức Lê, giữa Mỹ và Trung Quốc sẽ có thỏa thuận, kẻ 8 lạng người nửa cân, trận chết thì Chúa cũng băng hà. Câu này câu véo lon của bạn cho vui ha. Đúng rồi, bạn nói là đúng rồi. Tại vì hai người đã chơi với nhau mấy chục năm rồi. Mỹ và Trung Quốc chơi với nhau mấy chục năm rồi, bao nhiêu đời tổng thống rồi. Bây giờ mà nghỉ chơi với nhau thì cũng mệt lắm, chứ đâu phải chuyện đơn giản đâu. Giống như giờ Việt Nam với Mỹ mà nghỉ chơi với nhau là cả một vấn đề. Chứ đâu có phải là đơn giản, họ cũng đau khổ lắm chứ bộ. Hai người yêu nhau mà bây giờ mà không có chơi với nhau nữa thì đau khổ chứ sao lại không đau khổ, phải không? Đó, thì mình cũng mong muốn họ sống với nhau cho được gọi là được yên bình, chứ đừng có mà khổ cho nhau. Chương trình mà để comment thì cũng đã đọc comment cũng gần 1 tiếng, thì tôi phải trở qua anh đây, qua bên phần livestream để chi, để trả lời các bạn đã tham gia cùng chúng tôi bên cái phần livestream, mà vì cái điều kiện tôi chưa có trả lời được các bạn. Đầu tiên thì câu của bạn Danh Nguyễn, chào luật sư Hoàng Duy Hùng. Xin đính chính với bạn, tôi không phải là luật sư Hoàng Duy Hùng, tôi là Hùng Nguyễn. Tôi là admin của chương trình. Cũng chào bạn Danh Nguyễn, chào đồng nghiệp Hoàng Duy Hùng. Câu này bạn chào đúng nè. Tôi nếu mà bạn nói tôi đồng nghiệp của ảnh thì cũng không đúng, tại vì sao ảnh làm luật sư còn tôi không có làm luật sư. Cảm ơn bạn, cũng cảm ơn bạn đi, kệ từ từ mình quen biết nhau thì nó đúng thôi. Kế tiếp là bạn Đặng Hữu Kháng hay là Hữu Đặng gì đó, thì sao lại dùng thương hiệu của anh Hùng vậy? Tay ba này khác với tay ba ông ơi. Tôi không hỏi anh nói gì, tay ba là cái gì tôi không hiểu. Cảm ơn bạn cũng bỏ vào cái câu comment ở trên chương trình. Tôi cũng xin nói thẳng với các bạn, nếu mà không có tôi biên tập chương trình này hoặc là tôi không có quay phim chương trình này thì các bạn không có chương trình Nước Việt. Bởi vậy nếu mà thiếu tôi thì các bạn phải coi anh Hoàng Duy Hùng ở chương trình khác, chứ không phải là chương trình Nước Việt. Bởi vậy nếu mà nói thiếu tôi thì nó còn quan trọng hơn là thiếu người khác. Cảm ơn bạn. Ha Lê, ông biết gì nói liên thiên. Cảm ơn bạn Ha Lê. Kế tiếp là Công Thanh, muốn đi lên thì phát triển phải tự lực tự cường, đứng trên đôi chân của mình. Nên nhớ không có kẻ thù vĩnh viễn, bạn bè vĩnh viễn, chỉ có lợi ích dân tộc là trên hết. Câu này quen, cảm ơn bạn. Kế tiếp thì bạn Thanh Đỗ thì cũng có giúp cho tôi. Thì bạn Thanh Đỗ nói rằng là bác Hùng Nguyễn chỉ phân tích những comment, những bài của luật sư Hoàng Duy Hùng mà thôi. Đúng rồi, bạn giúp giùm tôi, bạn Thanh Đỗ, tại vì có nhiều người cũng mới vào. Nhiều khi chương trình mình phát từ lúc 8 giờ hàng ngày, nhưng mà nhiều khi người ta vào lúc 8 rưỡi thì cũng đâu có biết nói ất giáp gì, phải không? Nhiều khi chỉ cần trễ khoảng cái chừng 5-10 phút thì cũng đâu biết tôi đang làm gì đây. Thì cũng mong các bạn thông cảm, thì từ từ chúng ta từ từ thì biết hết thôi. Từ từ thì các bạn thấy mặt tôi biết ngay đó là chương trình gọi là đọc comment rồi. Thì tôi đâu có làm một cái diễn giả gì đâu, tôi chỉ lên tôi đọc comment rồi nói chuyện chia sẻ cùng các bạn, tương tác với chương trình thôi. Tại vì chương trình Nước Việt là chương trình của mỗi người Việt chúng ta,
chứ không phải là của anh Hoàng Duy Hùng, mà cũng không phải là của anh Nam Sơn, mà cũng không phải là của Hồng Nguyễn. Cái này là của mỗi người Việt chúng ta. Tôi đừng nói chuyện với các bạn đây cũng là của các bạn, có phải không? Bởi vì cái chương trình này tương tác rất mạnh, mong các bạn hãy vào đây và cho chúng tôi ý kiến, càng hay càng tốt. Kế tiếp là người Việt Nam bao giờ cũng tôn trọng khách. Thì đúng rồi bạn, không có người nào mà không tôn trọng khách đó. Nhưng mà cái người Việt Nam mình mến khách, tại vì cái đó là cái văn hóa ha. Mình mến khách lắm. Kế tiếp thì bạn Bình Nguyễn là ông này là Nguyễn Hùng chứ không phải là luật sư Hoàng Duy Hùng. Đúng rồi, cảm ơn bạn Bình Nguyễn. Bạn chắc cũng có xem chương trình bởi biết mặt mũi tôi ra sao. Thành đi đúng, tôi không phải là luật sư Hoàng Duy Hùng. Tôi nói thẳng với các bạn luôn, tôi cũng không khoái làm luật sư, chứ nếu mà khoái làm luật sư tôi đi học luật sư rồi. Tại tôi thấy cái nghề luật sư thì giống như là khó thì không phải là khó, nhưng mà nó phải đọc thông tin, rồi nó phải là môi miếng, rồi phải có những cái gọi là những cái gọi là cái khôn khéo, cái khôn ngoan, rồi cái nói tới nói lui, nói xuôi nói ngược, nói làm sao để mình giành chiến thắng. Luật sư là như vậy. Còn tôi không học luật sư, tôi không có làm nghề luật sư là như vậy. Tại vì tôi là người Nam rặt đó, thành đi tôi nói cái gì là quịch tẹt thành đi tôi làm luật sư là nó sẽ bất lợi. Tại vì người ta đã biết được những cái việc của mình, thành đi từ đó là luật sư là sao, người ta nói ra thì người ta phải mở, rồi người ta khóa, rồi người ta lóc, rồi người ta này kia, thì thành đi luật sư là nó là một cái nghề như vậy. Thành đi từ chỗ đó thì các bạn biết rằng là người luật sư luôn luôn phải là một người thông minh. Đầu tiên là phải là một người thông minh nữa, và là phải là một người yêu nghề đó nữa. Chứ còn thật sự ra thì ở Việt Nam thì tôi không biết ngày xưa thì tại vì sao chế độ Việt Nam Cộng Hòa ngày xưa thì cũng rất là mê luật sư. Người Việt mình thì hồi xưa cái đó là thiếu mà, luật sư rồi bác sĩ rồi kỹ sư, rồi tại đất nước Việt Nam mình lúc đó là đất nước chưa có được phát triển, thành đi những cái ngành nghề đó rất là trọng vọng. Nhưng mà ở một cái đất nước mà như Hoa Kỳ này thì mọi ngành nghề đều giống nhau. Thành đi các bạn thì thông cảm đi, nghề nào nó cũng không có dở hết, nghề nào nó cũng giỏi hết, nghề nào nó cũng tiến bộ, nghề nào nó cũng hay hết. Và đặc biệt nghề này không làm tốt được nghề khác. Cái đó là cái khi mà sang Mỹ thì tôi mới để ý, chứ ngày xưa thì tôi cũng như các bạn thôi, thấy luật sư thì cũng rất là nể nang. Rồi không phải là bây giờ không nể, mình phải nể sự học vấn của người ta chứ. Nhưng cũng đừng có vì mất cái tự tin do cái bản thân mình, phải không? Mình phải tự tin chứ. Còn không là mình cảm thấy nhỏ bé tất cả sự việc. Mình đứng trước một luật sư thì mình phải như vậy, rồi mình đứng trước một cái sự người hèn kém hơn mình khi dễ người khác. Thì cái đó là cái mà tôi mong rằng là các bạn nên cố gắng học tập cho nó tốt, để làm chi? Để trở thành một cái người mà có một cái công việc tốt, và từ cái chỗ mà mình học tập tốt, mình có công việc tốt như vậy đó, thì mình mới thấy được cái sự gọi là cái gì? Công bằng. Còn không thì mình không có thấy sự công bằng. Mình thấy đó, từ tôi chỉ muốn khuyên là các bạn nên học tập tốt để thấy được sự công bằng. Còn không là cái sự công bằng khó thấy lắm. Kế tiếp, bạn Bình Nguyễn, ông nghĩ về Việt Nam ngây thơ thế sao? Tôi thì tôi không có nghĩ là Việt Nam ngây thơ. Tôi nghĩ có những người cũng khôn ngoan giống như anh chứ. Thành đi không có nghĩ Việt Nam ngây thơ bao giờ. Cựu chủ tịch nước còn che dù cho bác Nguyễn Duy Hùng, có sao đâu bác, này xa Việt Nam lâu rồi, cho nên bị mai một vì văn hóa Việt. Tôi không biết là văn hóa Việt thế nào mà bạn nói là mai một. Mai một làm thế nào mà có thể là mai một được ha. Thì thôi, bạn có thấy cái nào mà nó mai một thì bạn cứ viết ngay cái đó ra, bạn bỏ vô comment. Thí dụ bạn nói tôi bị mai một vì văn hóa, thì bạn cứ viết cái chỗ tôi bị mai một á, bạn bỏ vào trong cái chương trình giùm, để tôi biết tôi sửa chữa ha bạn Phạm Văn Tùng ha. Cảm ơn bạn. Kế tiếp thì
Đùa gì cũng được mang bom vô nhà Tổng thống Mỹ đùa được không? Từ trong suy nghĩ, chúng ta nên đứng đắn từ trong suy nghĩ. Bởi vì sao? Bởi vì nếu mà chúng ta không đứng đắn từ trong suy nghĩ thì suy nghĩ chúng ta không đúng đắn. Đó. Từ đó tôi cũng khuyên các bạn, nếu mà chúng ta không có suy nghĩ, đầu tiên là suy nghĩ xong mới nói ra, phải không? Xong mới hành động. Đầu tiên mà suy nghĩ chúng ta là chưa có tốt thì cái lời nói chúng ta cũng sẽ không tốt, mà từ cái lời nói không tốt thì nó sẽ dẫn tới hành động không tốt. Thành đi chúng ta nên có cái gì? Có hai dạng người. Một cái dạng người sống là nhờ kiến thức, cái dạng người thứ hai là sống là nhờ kinh nghiệm. Thì tôi nghĩ là cái dạng người sống bằng kiến thức thì họ dễ tha thứ cho người khác, còn cái dạng người mà sống bằng kinh nghiệm thì rất là khó tha thứ. Bởi vì tôi mong mỏi rằng cái chuyện học tập, cái chuyện tìm hiểu thông tin là cái chuyện mà giúp cho người ta có kiến thức, và từ khi mà có kiến thức nhiều như vậy đó thì người ta tha thứ cho nhau được những cái lỗi lầm, để người ta tìm đến với nhau, để người ta yêu nhau. Còn không nếu mà chúng ta sống bằng kinh nghiệm thì chúng ta cứ khư cây kinh nghiệm này chúng ta phải giữ, giống như chúng ta kể như là chúng ta nói là văn hóa đó, văn hóa là cũng một thứ kinh nghiệm của ông bà mình để lại đó. Thành đi từ chỗ đó mình cứ khư mình ôm giữ những cái đó thì thật sự ra là mình làm cái gì, mình được cái gì thì tôi không biết, chứ còn khi mà nói ra mà đem lại cái chuyện đau khổ cho người khác thì tôi thấy các bạn rất là dễ dàng, phải không? Thành đi từ đó thì tôi cũng mong mỏi rằng chúng ta thông qua chương trình này thì chúng ta nên sống với nhau bằng kiến thức, chứ còn sống với nhau bằng kinh nghiệm thì tôi nghĩ là coi chừng có những cái các bạn chưa có đủ kinh nghiệm. Cảm ơn các bạn. Bây giờ thì những cái chuyện comment thì chúng ta đã đọc cũng một phần nào cũng đã xong. Ở đây còn một vài cái review thì tôi cũng vô tôi con để chúng ta cùng tương tác với họ. Ở đây thì có được một cái review thì tôi cùng approve luôn cho mọi người cùng tham gia. Rồi tôi trở lại bên cái khung của mình. Thì cái review đó nói về cái vấn đề gì thì chúng ta cũng xuống cùng cái trang để chúng ta You can xem. earn your nursing degree online by starting những cái today. review đó nằm ở trong cái UTA gives you reply. affordable tuition, 100% Tôi nghĩ- online coursework, evidence-based practice and local clinicals, plus scholarships are available. Start now and finish in as Bây few as giờ 9 đâu có months. cần quảng cáo, phải không? Đó thì ở đây thì tôi cũng thấy có 6 cái tương tác, mà không biết có cái tương tác nào trong chương trình không, thì chúng ta cũng nên vô đây. Thì Dung Lê thì nước Việt với tôi có dính gì với ông này Hoàng Duy Hùng, với ông Hoàng Duy Hùng này không? Thì các bạn cứ thiếu thông tin ha, mặc dù chúng tôi làm việc hàng ngày đây mà các bạn còn thiếu thông tin. Thì thôi cứ đọc lại coi lại những cái clip cũ đi ha, coi lại những cái đọc comment cũ đó, thì các bạn sẽ hiểu thêm. Ở đây thì văn Toàn Nguyễn, ông Hùng vì lấy lòng nhóm cộng đồng đánh mất lương tâm, vì Việt Nam là một quốc gia, là nơi cha ông đã sinh qua, là con chốt Mỹ ở video bình luận G20 ở Nhật. Quá kém, mong ông kiểm điểm lời mình. Bạn văn Toàn Nguyễn thì hơi có gọi là một cái ánh nhìn, một cái cách nhìn khác, không có giống như là Hoàng Duy Hùng. Có nghĩa là văn Toàn Nguyễn là có một cái ý kiến phản biện. Thật sự ra thì những ý kiến phản biện thì thường những cái ý kiến phản biện nó luôn luôn là những chương trình tốt hơn. Thành đi tôi cũng muốn xuống đây để mà tìm hiểu cái câu của bạn văn Toàn Nguyễn cũng đã comment vô trong cái chương trình. Bạn văn Toàn Nguyễn, chúng ta cùng đi tìm cái câu của bạn văn Toàn Nguyễn, không biết nằm khúc nào. Tôi trở lại cái bạn văn Toàn Nguyễn đã nói. Đây, bạn văn Toàn Nguyễn nói ở clip này 7 tiếng trước rồi.
Rồi kế đây là có bạn tên là Thanh Nguyễn cũng nói một cái câu rõ ràng là một kẻ ếch ngồi đáy giếng cho rằng Việt Nam cộng sản dân chủ hơn USA, không biết trình độ học vấn, kiến thức, hiểu biết của thị như thế nào, lại có nhận định. Các bạn khi mà chỉ trích người ta thì các bạn nói là, thí dụ như bạn nói là Mỹ hơn Việt Nam, thì bạn cũng nên có những cái bài viết, những cái so sánh gì mà nó có đường like. Tại vì các bạn nói thì không ai tin rồi, phải không? Mà cái phải để dành cho những cái người mà gọi là những cái người chuyên gia. Những cái thông tin đó là phải là những cái người chuyên gia. Họ nói thì mới chính xác, chứ còn các bạn comment lên rồi các bạn đâu có giới thiệu gì về mình đâu. Thành đi chương trình không biết các bạn, thí dụ như bạn là tiến sĩ đi, bạn có cái nghiên cứu đi, thì bạn nói thì chúng tôi sẽ dùng ngay cái nghiên cứu đó của bạn ngay. Tại vì sao? Tại vì cái kiến thức, cái học thức đó nó bổ túc vô cái câu nói của bạn. Còn không thì chúng ta lên trên trang Nước Việt với tôi, rồi bỏ cái comment vô mà cũng không có một cái tương tác gì, thí dụ về danh tính, rồi về nghề nghiệp, rồi về tuổi tác, rồi các bạn giấu mất tiêu hết trơn rồi. Thành đi từ chỗ đó cũng gây khó khăn cho chương trình biết các bạn là ai, thấy không? Thôi tôi cũng mong rằng nếu mà có những cái vấn đề mà hệ trọng, những cái comment mà vô thưởng vô phạt thì không sao, nhưng mà những cái vấn đề hệ trọng như hai quốc gia thì tôi mong các bạn phải tìm hiểu kỹ, phải có những cái điều kiện hiểu biết chín chắn thì chúng ta mới nên comment vào đó. Chứ còn không mình nói về hai quốc gia mà mình không có cái hiểu biết chín chắn, rồi mình không có những cái đường link, những cái đường dẫn về những cái thông tin đó, mình chỉ nói đùa nói đại thì cái đó cũng gây ra cái khó khăn. Mà chương trình thì các bạn biết chúng tôi rất là muốn nói được trung thực, thành đi không dám nói ra ngoài cái vấn đề mà do các bạn comment, do cái hứng khởi của mình. Cảm ơn bạn. Tiếp tục. Bây giờ thì chương trình cũng đã được 1 tiếng 15 phút. Thì cái câu của bạn Thanh Dương đương nói về cái vấn đề gì đây? Câu này hay nè. Anh Hùng xin cho ý kiến đôi chút về vai trò Hoa Kiều trước năm 75 và sau 75. Cảm ơn anh. Không biết tôi là người làm chương trình này, bạn hỏi ngay chương trình này ha, bạn hỏi, đúng là chắc tôi đừng đề cập, chứ còn anh Hùng thì đâu có đề cập gì người Hoa. Tôi là cái người mà tôi nghĩ là tôi rành hơn là anh Hoàng Duy Hùng, tại lúc đó anh Hoàng Duy Hùng ở một cái có thể là không biết có ở chung gần người Hoa không, chứ tôi ở chung người Hoa. Thứ nhất là cái người Hoa mà trước 75, tôi không có nói sau 75, tại vì sau 75 người ta cũng đi vượt biên hết rồi. Tại vì cái năm 79 á, thì thật sự là cái vấn đề Hoa Kiều á, thành đi cái người Hoa họ đã ra khỏi Việt Nam cũng nhiều lắm. Đó, có nghĩa là cái người Hoa mà từ năm 79 là cái chính sách của chính phủ Việt Nam đã làm cho cái người Hoa người ta đã rời. Mà cái người Hoa mà ngày xưa mà người ta sống ở Việt Nam á, sau khi mà dùng cái chính phủ mình dùng cái chính sách đó đó, thì họ trở về nước họ cũng không được công nhận. Họ trở về Trung Quốc, người Trung Quốc cũng không có nhận họ. Mà có những cái người họ đâu có đủ tiền đi vượt biên đâu. Đó, thành đi họ cũng rất là khổ. Họ ở những cái trại mà gọi là có nghĩa là không có được người Trung Quốc chấp nhận họ là dân của họ. Đó, không có được chấp nhận là dân là Trung Quốc, bởi những người Hoa đó cũng thuộc dạng là một cái người Hoa rất là đau khổ. Đó. Còn có một cái số thì họ cũng tại vì cái năm 79 là cái năm ngay Đồng Nai của chúng tôi thì có cái vấn đề là cái chính sách của chính phủ có giúp cho cái người Hoa họ trở về nước họ, nhưng mà họ đó, có số nào nghèo thì họ phải trở về nước họ thôi, chứ còn cái số nào mà khá rồi này kia thì họ từ đó họ đi Mỹ luôn, họ dùng cái đó họ đi Mỹ, họ đi các nước khác luôn, đi Úc, đi này đi kia. Còn có một số thì họ đã có vợ, có chồng, có đời con đàn cháu đống là người Việt rồi. Họ qua, mặc dù họ là người Hoa nhưng mà khi họ qua Việt Nam thì họ thành người Việt rồi. Tại vì họ có con rồi, cha thì người Tàu nhưng mẹ thì người Việt. Rồi con cái thì sanh ra mẹ là người Việt thì con cái cũng đâu có biết nói tiếng Tàu gì đâu, biết nói tiếng Trung Hoa gì đâu. Thì cái đó là thành phần rất, nhưng cũng có những cái thành phần là người Hoa người ta chỉ sống chung với nhau thôi.
Ở tại Sài Gòn, tại thành phố Hồ Chí Minh về thì các bạn cũng còn thấy ở trong khu vực gọi là khu vực chợ lớn á, ngày xưa đó, bây giờ người ta gọi là quận 5. Hồi xưa thì người ta gọi là chợ lớn, thì khu vực đó thì người Hoa họ sống chung. Có những người Hoa sống ở Việt Nam cũng mấy chục năm nhưng mà không có thể là nói tiếng Việt được. Đó, tại vì ta chỉ sống chung gia đình người ta, rồi người ta nấu cơm, nấu nước, người ta làm việc trong gia đình ta. Thành đi người ta ra ngoài rồi người ta chỉ nói tiếng Hoa với gia đình ta thôi, chứ người ta cũng không thể nói được tiếng Việt. Còn những người mà đi ra rồi mua bán làm ăn rồi học hành rồi học thì đi học thì chỉ có trường Việt thôi. Sau 75 thì những cái trường Hoa thì cũng đã không còn nữa, thành đi người ta bắt buộc người ta phải học tập cái văn hóa của Việt Nam, thành đi người Hoa thì người ta cũng nói tiếng Việt Nam rất là sỏi. Cũng là người, mặc dù là người ta là gốc Hoa đó, cha mẹ là người Hoa luôn, nhưng mà người ta cũng giống như người Việt thì mình cũng đâu có biết người là thế nào. Thì cái đó là điều kiện của trước năm 75. Còn sau năm 75 thì cái cộng đồng đó thì cũng vẫn còn, thì tới bây giờ thì các bạn cũng thấy rằng thì con cái người ta thì nếu mà người Hoa mà sống ở chợ mà giống như ở những cái thành phố á, thì người ta đã đi hết, đi qua Mỹ, đi qua tất cả các nước dân chủ hết rồi. Nhưng mà chỉ còn những cái người Hoa là thí dụ như hồi xưa thì người Hoa họ có cái truyền thống của họ, họ đi rồi thì họ để lại nhà cửa đồ đạc cho tôi tớ của họ ở lại đó, thì cái đó là những cái người sau này thì cũng còn một số rất là nhiều ở thành phố Hồ Chí Minh đó. Những cái tỉnh Cần Thơ cũng có, ở tại Cà Mau, tại Bạc Liêu, Sóc Trăng, Bạc Liêu, tất cả những cái thành phố của Nam Bộ, Châu Đốc, An Giang gì, tất cả những cái tỉnh đó đều có người Hoa. Nhất là cái vùng mà gọi là Trà Vinh đi, Sóc Trăng, Trà Vinh, Bạc Liêu thì người Hoa là người Tàu, Minh Hương, là từ thời chúa Nguyễn, trước chúa Nguyễn gì đó, người ta là những cái đội quân của triều đình Mãn Thanh hoặc là triều đình này kia của Trung Hoa. Rồi người ta sau khi cái chiến tranh ở tại bên Trung Quốc đó thì người ta mới chạy qua bên Việt Nam, rồi người ta mới xin chính phủ Việt Nam, rồi người ta cũng vào rồi sống với người Việt Nam tới bây giờ luôn. Thì ở dưới miền Tây thì các bạn cũng thấy là nó hình thành những cái cộng đồng người Hoa. Có những cái khu vực người ta chỉ nói tiếng Hoa và tiếng Tiều thôi. Chúng ta là người Việt mà vô đó thì cũng hơi bỡ ngỡ giống như người nước ngoài. Thì cái đó là chúng tôi muốn nói về cái người Hoa, họ sống rất là tốt. Họ cũng tại vì sao cũng rất là chân chất, làm nông nghiệp, về buôn bán đó, phi thương bất phú, thì cái câu đó cũng do cái câu người Hoa. Thật sự ra thì không biết cái vấn đề gì, nhưng mà tôi khi mà sang Mỹ đó thì tôi có một cái suy luận khác. Tại vì tôi là người làm ăn, mặc dù tôi là làm nghề, nhưng mà sau này thì tôi thấy cái vấn đề mà gọi là làm ăn về business đó, có nghĩa là business đó, thì nó có nghĩa là sao, về thương mại á, về làm doanh nghiệp á, thì tôi thấy thật sự ra thì ngày xưa mình ở Việt Nam á, thì mình làm doanh nghiệp thì mình làm theo cái kiểu người Hoa, người Tàu, có nghĩa là mình phải học cái gì. Tại vì người ta nói là phi thương bất phú bởi cách làm ăn của người ta, thì thường tôi nghe người Việt Nam mình thì cứ ca ngợi là người Hoa là họ buôn bán giỏi, họ này kia, thành đi người Việt mình thì thích học theo cái kiểu của họ. Nhưng mà khi tôi đến Mỹ thì lại khác nữa, tôi lại có thêm thông tin là người Mỹ làm ăn mua bán còn giỏi gấp nhiều lần người Hoa. Thí dụ như bây giờ thì cái kinh tế thị trường đi, thì cái đó là của người Mỹ chứ không phải người Hoa. Thì các bạn biết là những cái tập đoàn lớn của Mỹ, thí dụ như tờ báo Việt Nam mới ban đăng đây là cái vấn đề gì Coca-Cola đó. Coca-Cola là một franchise, có nghĩa là một nhượng quyền để cho mỗi công ty Coca-Cola được đặt ở Việt Nam. Để thành đi Coca-Cola thì là một cái gọi là một cái nhượng quyền. Thành đi những cái công ty nhượng quyền chỉ dùng cái tiếng của tôi, dùng cái công thức của tôi để mà sản xuất ra, để mà được lấy tên chúng tôi. Đó, có nghĩa là làm theo công thức chúng tôi. Đó, thì từ một cái công ty nhượng quyền vậy họ phải trả lại tiền lại với công ty mẹ rất là nhiều tiền, có nghĩa là phải chia phần trăm. Thành đi các bạn cũng sẽ đi nước nào các bạn cũng thấy có Coca-Cola hết. Thí dụ như đi Trung Quốc cũng có Coca-Cola của Trung Quốc, đi Việt Nam cũng có, đi Thái Lan cũng có, đi Singapore cũng có. Đi nước nào các bạn cũng thấy có Coca-Cola của cái nước đó. Cái đó là tại sao? Tại vì cái Coca-Cola nó là một cái thương hiệu quốc tế rồi, nó thương hiệu thế giới rồi. Thành đi từ chỗ đó thì các bạn biết. Nhưng mà các bạn thấy kinh tế Tàu không? Đâu có giống vậy đâu.
Tại vì sao người Tàu thì họ làm thì cũng theo cái kiểu văn hóa của người Trung Hoa. Thí dụ như ở tại Sài Gòn đi, có cái quán cơm mà cơm ngon là cơm Thuận Kiều đi, thí dụ như vậy đi. Hoặc là Kiều Giang thì không biết của người Tàu, chứ còn Thuận Kiều là của người Tàu đó. Tôi cũng quảng cáo cho họ một chút xíu. Khi mà các bạn ăn cơm tấm ở đó ngon, thì các bạn đi xuống Vũng Tàu thì không có rồi. Tại vì đó họ đâu có dùng hình thức franchise đâu. Hoặc là các bạn đi ra ngoài Nha Trang để kiếm cơm tấm Thuận Kiều ăn thì cũng đâu có đâu, phải không? Buồn các bạn ra Hà Nội, các bạn cũng đâu có cái cơm tấm của Thuận Kiều ăn đâu. Mặc dù cơm tấm Thuận Kiều rất là nổi tiếng ở tại thành phố Hồ Chí Minh. Vấn đề đó là tôi nói ngay là vấn đề đó mình kinh doanh theo cái kiểu là người Hoa. Kinh doanh theo kiểu là cha truyền con nối, gia đình trị đó. Còn cái kinh doanh theo kiểu người Mỹ là kinh doanh theo cộng đồng. Bởi vì mới có cái từ là company. Company là giống như là kết hợp lại với nhau, phải không? Company, cái động từ đó, danh từ đó, động từ đó cũng là kết hợp lại với nhau đó, compare đó, thì có nghĩa là như vậy. Thành đi cái chữ company có nghĩa là những người không có bà con quen biết, không có dòng họ với nhau vẫn kết hợp lại làm ăn với nhau được. Thì tôi thấy cái người Việt mình rất là tệ cái vấn đề đó. Hiện bây giờ thì kinh tế thị trường rồi, đất nước Việt Nam hiện bây giờ là cũng kinh tế thị trường rồi. Nhưng người Việt ở Mỹ đây cũng là một vấn đề rất là nan giải. Tôi rất là khát khao mở một cái công ty. Thật sự là tôi là khát khao để mở một cái công ty. Mà nói chuyện, mà tại vì thật sự ra mình người Việt, mình nói chuyện với người Việt á, mà kêu họ lại để mà thành lập một công ty thì không bao giờ họ làm hết, họ từ chối ngay. Tại vì sao? Tại vì cứ sống theo cái kiểu mà phần đông là những cái người đó thì họ không có học gì về business hết. Thành đi khi mình rủ họ lại thì mình phải giải thích cho họ, rồi họ cũng nghe, rồi từ rồi cuối cùng họ cũng không làm luôn. Thành đi cái tinh thần của họ rất là người Việt mình ở đây. Bởi vì các bạn thấy không, ở bên Mỹ này, người Việt Nam những cái công ty cũng công ty gia đình thôi, chứ đã gọi là công ty mà lại là coi là công ty gia đình thì nghe tự nhiên cái chữ nó là trái ngược với nhau. Gia đình là family, công ty là company, company là phải kết hợp mọi người lại với nhau mới gọi là công ty. Còn này tự nhiên mình làm con gia đình mình rồi kết hợp cái người trong gia đình mình không thành đi. Thí dụ như Paris by Night là cũng ở công ty truyền thông rất là lớn về văn nghệ, văn gừng rất là lớn, nhưng mà cũng là công ty gia đình đó. Hoặc là Asia cũng là một công ty gia đình, hoặc là những cái thành đi ở tại Mỹ, mặc dù người Việt Nam đã học được cái văn hóa của Mỹ, học được về cái văn minh của Mỹ rất là lâu rồi, nhưng mà thật sự ra để mà có được những cái công ty của người Việt mà kết hợp lại để mà làm việc với nhau đúng, đó là một điều kiện rất là khổ và rất là khó. Tại vì sao? Chúng ta chưa có tiến bộ. Cảm ơn các bạn. Tôi cũng đã nói chương trình này cũng khá dài. Để trở lại cảm ơn các bạn một lần nữa đã tham gia cùng chúng tôi. Mong các bạn trong cái lời nói, trong những cái trích dẫn của tôi thì có cái gì đó nó quy phạm, thì các bạn cũng nên cho tôi thêm thông tin bằng cách comment vào trong cái chương trình của tôi, hoặc là email cho tôi bằng cái email bằng nước Việt với tôi @gmail.com để chúng ta cùng trao đổi. Nếu tôi có đem lại cái sự trong cái lời nói của tôi có mang lại cái sự mà phiền lòng của quý vị và các bạn thì cũng cho chương trình cho tôi thành thật xin lỗi. Tại vì thật sự ra thì ông bà mình nói lời nói không mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Tôi cũng lựa lời dữ lắm rồi, nhưng mà đã gọi là thiên hạ, đã là gọi là con của ông trời mà, thì chúng ta ai cũng là con trời hết rồi. Thành đi có quyền giận dỗi, có quyền ghét bỏ, có quyền chỉ trích, có quyền đủ thứ. Cái đó là con người thì không ai tránh khỏi những cái hỉ nộ ái ố đó. Nhưng nếu chúng ta biết điều hợp đó, được điều hòa đó, thì chúng ta sẽ sống tốt cho mình, cho những người xung quanh mình. Chương trình thay mặt chương trình thì Hùng Nguyễn cũng cảm ơn các bạn đã theo dõi tôi từ số đầu cho tới số thứ 7. Hẹn gặp lại hàng ngày vào lúc 8 giờ sáng tại Mỹ, tại Houston, cũng có thể là 8 giờ ở tại các địa phương ở tại Việt Nam, hoặc là những cái giờ khác ở tại những địa phương khác. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại. Xin tạm biệt.